Xin chào mọi người, đây là video thứ hai của mình và ở video này mình sẽ nói về kinh nghiệm tạo CV để ứng tuyển cho công ty trong nước và công ty nước ngoài. Thì CV là gì? CV và khi nào cần CV? Thì CV là tài liệu và kinh nghiệm làm việc của bản thân để gửi cho các nhà tuyển dụng khi đi ứng tuyển. CV có thể ở nhiều định dạng khác nhau, phổ biến nhất là file PDF hoặc là file doc khi mình gửi qua email, qua các ứng dụng chat hoặc là qua các mạng xã hội việc làm. Rồi thì về phần mềm mình sẽ dùng Microsoft Word để làm CV, thì bởi vì nó khá là đơn giản để sử dụng và nó có hỗ trợ rất nhiều các cái template cho CV và nó có thể xuất ra file PDF. Ngoài ra nếu mà mình không có bản quyền để sử dụng Microsoft Word thì mình có thể dùng Google Docs. Rồi bước vào phần đầu của CV của mình là thông tin liên hệ. Mình có để số điện thoại, email và địa chỉ tới LinkedIn của mình. Sau đó sẽ đến phần tóm tắt về bản thân. Thì mình có nói về thiên hướng làm việc của mình chứ không nói về kinh nghiệm ở đây. Ví dụ như là mình có mô tả các xu hướng của mình là cộng tác với đồng nghiệp và sẵn sàng nhận feedback từ đồng nghiệp để làm tốt hơn công việc của mình. Tiếp đến là phần kinh nghiệm làm việc. Thì phần này đúng ra nó là kỹ năng làm việc thì đúng hơn, các cái kỹ năng của bạn, các kỹ năng chính. Thì đây là phần quan trọng nhất đối với lập trình viên. Trong một cái CV có lập trình viên thì trong phần này á, mình đang liệt kê là các kỹ năng về back-end, về front-end, về version control như là Git, rồi về task management như là Jira, rồi documentation như là Confluence. Rồi mình có liệt kê CI/CD, database, rồi mobile app, rồi testing framework các thứ. Thì bởi vì nhà tuyển dụng khi mà họ xem CV họ sẽ không có thời gian nhiều và họ sẽ lướt cái CV của bạn rất là nhanh, cho nên họ sẽ quan tâm tới phần này là chính. Và đối với bản thân của mình khi mà mình đi hỗ trợ công ty để tuyển lập trình viên khác vào nhóm của mình thì mình cũng chỉ tập trung vào phần này là chính, và mình đa phần mình sẽ bỏ qua phần còn lại nếu như mình cảm thấy phần này không đáp ứng được cái vị trí mà mình đang tuyển. Rồi tiếp theo ở phần kinh nghiệm đã làm việc ở từng công ty trước đó và thành tựu đạt được, mà mình cũng sẽ liệt kê ở dạng bullet point. Rồi như trong hình là mình liệt kê công ty hiện tại mình ở là mình đang là công ty Zara, và cái vị trí của mình là senior software developer, và ngoài ra mình đang làm và team leader. Thì như các bạn thấy là mình có ghi thời gian mình làm ở công ty vào tháng nào, năm nào, rồi mình có tóm tắt là chỉ cần một câu tóm tắt là công ty đang làm chính, nhiệm vụ chính công ty là làm gì. Rồi và tốt nhất là mình nên liệt kê chỉ có 10 gạch đầu dòng thôi, và mình không nên ghi quá dài. Và mình nghĩ là đối với nhiều bạn thì khi làm ở công ty thì sẽ có rất là nhiều thứ để liệt kê, cho nên là ở phần này mình có thể là liệt kê toàn bộ những cái thành tựu hoặc là những cái đóng góp của mình ra. Sau đó mình sẽ mình sẽ chọn lọc lại những cái mình nghĩ là quan trọng nhất và đặt vào phần này. Và một lần nữa là mình muốn nhắc lại là không nên ghi quá dài, và nên chỉ liệt kê dưới 10 gạch đầu dòng. Rồi tiếp theo là đến trình độ học vấn. Trình độ học vấn thì mình có ghi là trường đại học của mình, rồi mình có ghi các cái chứng chỉ mình đã từng học qua như là IELTS, TOEIC, tại vì mình nghĩ nó sẽ quan trọng để các nhà tuyển dụng biết là mình có kỹ năng đọc viết, kỹ năng nghe nói đọc viết tiếng Anh tốt. Rồi thì phần trình độ học vấn của mình nó cũng khá là đơn giản, nó không có quá phức tạp như những phần khác.
Rồi phần cover letter thì để thể hiện sự quan tâm đặc biệt tới công ty, thì một bức thư mình viết riêng cho công ty á, sẽ gây ra một cái ấn tượng là công ty cảm giác là mình bỏ công sức ra để mình viết cover letter, và mình có tìm hiểu về công ty, chứ không phải là mình chỉ đi nộp chỉ đi rải CV ở nhiều công ty khác nhau. Thì trong khi cái CV nó yêu cầu cái sự ngắn gọn xúc tích, thì cover letter là cái cơ hội để mình trình bày sự quan tâm đối với công ty, và mình sẽ diễn giải thêm lý do vì sao mà mình muốn làm việc tại công ty. Rồi cuối cùng là một số cái điểm lưu ý. Thì CV càng ít trang càng tốt. Của mình hiện tại là 3 trang và mình vẫn đang muốn rút ngắn nó lại, và mặc định đó, mình nên trình bày bằng tiếng Anh, kể cả mình đang nộp cho công ty ở Việt Nam. Thì phần lớn các công ty đều yêu cầu CV bằng tiếng Anh, mà đặc biệt là các công ty tuyển dụng lập trình viên, và mình có thể làm bản tiếng Việt khi công ty yêu cầu. Thứ ba là khi mình nộp CV mình nên để định dạng PDF, vì cái file PDF có thể mở ngay mà không cần phần mềm đọc hoặc là văn bản đặc biệt nào, ví dụ như Word, ví dụ gì. Khi nộp CV thì mình không cần phải nén file zip hoặc là file ra, bởi vì họ mất công phải tải về rồi giải nén. Thì mình nên gửi luôn, mình nên đính kèm luôn file PDF. Bởi vì nhà ứng tuyển họ phải duyệt rất là nhiều cái profile khác nhau, cho nên họ càng dễ tiếp cận tới cái file CV của bạn, thì khả năng bạn qua vòng gửi xe càng cao. Khi mà mình gửi email ứng tuyển thì mình phải sử dụng kính ngữ và lịch sự hết mức có thể, đặc biệt là không bao giờ dùng ngôn ngữ tin, không viết tắt. Rồi ở dưới cái vlog của mình thì mình sẽ gửi cái link này trong phần mô tả video, và mình cũng có thể mình sẽ gửi luôn cái đường dẫn tới blog của mình để các bạn có thể tham khảo lại. Đồng thời sau này có thể mình sẽ update thêm nhiều nội dung mới vào cái bài viết này. Rồi, cảm ơn các bạn.